Trong thế giới tương lai, đàn ông không còn phải lo quà cưới cao. Chỉ cần bỏ ra một số tiền là có thể mua người vợ con người sinh học. Cô ấy có thể đáp ứng mọi nhu cầu cuộc sống của bạn. Cho dù đó là giặt giũ, nấu ăn hay dọn dẹp. Cô ấy chắc chắn là sự lựa chọn tốt nhất. Mở cài đặt, kích hoạt chế độ tự khám phá. Meredith là một con người Android với công nghệ sinh học. Con người sinh học thông minh được phát triển mới nhất. Hôm nay là lần đầu tiên cô đến nhà ông chủ. Cài đặt hệ thống sau khi mở mắt, người đầu tiên cô nhìn thấy là chủ nhân của mình. Bạn cũng có thể gọi tôi là chồng, để Meredith học cách đi càng sớm càng tốt. William đứng dậy đỡ cô đi 2 bước. Thực hiện bước đi đầu tiên cô còn rất bỡ ngỡ. Meredith ngã vào vòng tay của William, và đây chính xác là kết quả anh mong muốn. Sau một ngày học tập, Meredith đã học được hầu hết mọi thứ. Chuyện xảy ra tiếp theo là chuyện giữa người lớn. Tôi sẽ bỏ qua 5 phút ở đây. Biên tập viên sẽ thực hiện những cảnh còn lại cho bạn. Sau khi vật lộn cả ngày lẫn đêm, pin của Meredith sắp hết. Vì thế trước khi cô ấy bị sập nguồn, cô đến chiếc ghế sofa trong phòng chứa đồ để sạc lại pin. Ngay khi cô nhắm mắt lại, cô chợt bị đánh thức bởi tiếng gõ cửa ngoài cửa sổ. Cô chỉ nhìn thấy một người đàn ông bí ẩn đeo mặt nạ đứng trên bãi cỏ. Sau khi nhìn Meredith một cái, anh ấy rời khỏi khu rừng. Điều này khiến Meredith cảm thấy bối rối, nhưng lúc này cô không thể kiểm soát được nhiều như vậy. Quay trở lại ghế sofa và tiếp tục sạc. Meredith vào ngày hôm sau. Cô đã chuẩn bị bữa sáng cho William từ sớm. Sau khi xem bản tin thời sự trên TV, cô ấy tò mò, cô hỏi chuyện gì đang xảy ra. William giải thích ý nghĩa một cách cẩn thận trong sự cố về sự gia tăng nhanh chóng của Android. Nhiều người đàn ông không có nhiều tài năng, vì vậy họ đã chọn mua một bạn gái sinh học. Điều này cũng khiến nhiều phụ nữ trở nên điên tiết. Vì lợi ích của những người phụ nữ lớn tuổi còn sót lại, nên họ nghĩ con người sinh học gây ra mối đe dọa nghiêm trọng cho trật tự xã hội. Thế là một tổ chức xã hội dân sự đã xuất hiện, bắt cóc người máy để bày tỏ sự phản đối. William là một trong những người đứng đầu một công ty công nghệ. Vì thế anh phải đi điều tra vụ án, trong khi anh ta đang bắt giữ nghi phạm. Meredith cũng không nhàn rỗi ở nhà. Cô ấy ăn diện bản thân nhiều nhất có thể để đáp ứng nhu cầu của William. Tuy lần đầu trang điểm còn hơi lạ lẫm, nhưng Meredith vẫn kiên trì. William ở phía bên kia đang theo dõi vị trí của Android. Đã tìm ra thành công hang ổ của tội phạm. Tôi tưởng đối phương sẽ đánh trả. Nhưng thật không ngờ, người đàn ông ngạo mạn yêu cầu William đấu 1 chọi 1. Để không bị coi là bắt nạt kẻ yếu, William đếm nắm đấm của mình và đấm một phát chết luôn tên nghi phạm. Đó là tất cả. Anh đã giải cứu thành công Android bị bắt cóc. Sau khi Meredith thấy William vẫn chưa quay lại, thế là cô nằm trên ghế sofa và đi ngủ. Trong khi cô nhắm mắt lại, đột nhiên bước vào một không gian khác. Hóa ra đây là chế độ mơ chỉ có ở Android. Người điều hành giấc mơ trước mặt cô có thể đưa Meredith đến bất kỳ giấc mơ nào cô ấy muốn. Vâng, xin vui lòng được dẫn dắt bởi một người đàn ông tuyệt vời. Meredith bước vào bữa tiệc sinh nhật của chính mình. Tất cả mọi người ở đây đều là tồn tại ảo. Trong khi cô ấy đang nhìn xung quanh, cô vô tình nhận thấy người đàn ông đeo mặt nạ đứng trong góc. Anh ấy trông giống hệt người ngoài cửa sổ đêm đó. Meredith muốn hỏi người bên kia là ai, nhưng người đàn ông không trả lời, đưa cho cô mẩu giấy có hình một chú chim trên đó. Sau đó hắn quay người rời khỏi hiện trường. Meredith phản ứng và quay trở lại xứ sở mộng mơ, hỏi người điều hành giấc mơ, người đàn ông đeo mặt nạ vừa rồi là ai? Anh ấy cho tôi một tấm thẻ, anh ấy là ai? Truy vấn hồ sơ của tất cả mọi người. Người đàn ông nói rằng anh ta không thể tìm thấy nó, không có thông tin về người đàn ông đeo mặt nạ, anh ta thậm chí còn không biết người bên kia là ai. Nhưng Meredith có thể ghi hình lại giấc mơ ở trên, cô bắt đầu học đan len. Bạn có thể đợi cho đến khi William, ông chủ về nhà và hỏi anh ấy. Vậy là Meredith đã dành ngày để làm việc, dệt một con chim trên gối. Cô nghĩ cô có thể nhận được sự chấp thuận của William. Nhưng khi William nhìn thấy mẫu này lần đầu tiên, đột nhiên cứng đờ tại chỗ. Có vẻ như bí mật nào đó đã được khám phá. Để không để Meredith chú ý, William lẻn ra ngoài khi cô ấy đang ngủ, nhét chiếc gối có hình con chim vào thùng rác. Rõ ràng mẫu trên có ý nghĩa gì đó với anh ấy, chắc chắn phải có bí mật nào đó ẩn giấu. Meredith ở bên kia chợt tỉnh giấc, cô vẫn còn chút nghi ngờ về người đàn ông bí ẩn. Thế là cô nhắm mắt lại và bật chế độ mơ để làm rõ, làm thế nào mà cô ấy và William gặp nhau. Meredith yêu cầu quản trị viên mở tập tin bộ nhớ của mình, cô muốn biết về quá khứ. Nhưng kết quả cho thấy file đã bị William khóa, tạm thời không thể truy cập. Để không để Meredith bỏ chạy vô ích, quản trị viên mở một giấc mơ ngẫu nhiên. Đây là Meredith, nơi lần đầu tiên tôi gặp bạn trai của mình. Nhưng người xuất hiện trước mặt tôi không phải là William, mà là người đàn ông đeo mặt nạ bí ẩn. Chẳng lẽ hai người đã quen nhau từ trước? Chỉ là ai đó đã xóa trí nhớ của Meredith mà thôi. Ngay trước khi người đàn ông đeo mặt nạ bắt được cô ta, khi bạn muốn đánh thức những ký ức đã mất, William bất ngờ đánh thức Meredith.
Meredith đã bình phục. Mọi chuyện vừa xảy ra, mọi chuyện đã được kể. Nhận thấy có điều gì đó không ổn, William nhanh chóng trấn an. Tất cả đều là giả, chỉ là một cơn ác mộng. Ngày hôm sau, William đến phòng máy tính của công ty với tâm trạng rất lo lắng. Chuẩn bị sửa đổi chương trình của Meredith bởi vì cô ấy đã phát triển được ý thức tự chủ. Nếu nó không được sửa đổi càng sớm càng tốt, khi đó hậu quả sẽ rất thảm khốc. Ngay khi William hỏi người phụ nữ mật mã bí mật, người phụ nữ bất ngờ chạy về phía hành lang. Hóa ra cô ấy cũng là android của công ty. Bộ não của họ cũng tạo ra ý thức của con người. Thà tự sát còn hơn bị con người biến đổi. Cuối cùng, người phụ nữ nhảy thẳng từ tầng cao 100 mét. Bọn android đã nổi loạn hoàn toàn tại thời điểm này. Meredith ở bên kia cũng có chuyện bất thường xảy ra ở nhà. Trong lúc cô đang dọn dẹp, bất ngờ thấy một người phụ nữ ngồi trên ghế sofa trong nhà. Đối phương có vẻ biết rất rõ về Meredith, kể tất cả những kỷ niệm về cô ấy và nói rằng cô ấy biết người đàn ông bí ẩn đeo mặt nạ. Đó là ai? Sau khi yêu cầu Meredith truyền đạt ý nghĩa của mình, người phụ nữ rời khỏi biệt thự. Khi William về nhà vào ban đêm, Meredith kể cho William về người phụ nữ đã gặp. Người phụ nữ nói rằng cô ấy biết rất rõ người đàn ông đeo mặt nạ. Sau khi nghe xong cuộc trò chuyện, William sợ hãi đến mức đứng hình tại chỗ. Người đàn ông bí ẩn đó, cuối cùng William cũng có cách thấy hắn để Meredith có thể thoát khỏi hắn. William đã gọi đồng nghiệp và khai mở trí óc của Meredith. Anh muốn bước vào vùng đất mộng mơ và gặp người đàn ông đeo mặt nạ. Đợi người đàn ông tháo mặt nạ, hình như cả hai đều biết nhau. Lợi dụng việc đối phương không chú ý, William tiến tới và đấm anh ta một cú. Sau đó hắn tóm cổ anh ta và chuẩn bị giết anh ta. Ngay khi người đàn ông sắp ngạt thở và chết, Meredith đột nhiên bước ra khỏi giấc mơ và William cũng được đưa về thế giới thực. Anh ấy gần như đã giải quyết được bên kia. William nghĩ rằng đây không phải là sơ suất của Meredith, nhưng cô ấy cố tình làm vậy. Để làm cho Meredith quên đi chuyện xảy ra tối nay, William đưa cô ấy đến công ty, chuẩn bị xóa ký ức khỏi não của cô. Những android ngồi bên trong, họ đều có ý thức độc lập giống cô ấy. Vậy thì tất cả sẽ rõ ràng. Để bảo tồn bộ nhớ, người phụ nữ dẫn đầu đã cho Meredith một phương pháp ẩn giấu. Đó là đánh lạc hướng bằng tập tin ngẫu nhiên, ký ức được lưu trữ tạm thời trong các tập tin giấc mơ ngẫu nhiên. Bằng cách đó, người khác sẽ không thể tìm ra, mọi thứ đã sẵn sàng. Nhân viên sẽ đặt một con chip tiêm vào cơ thể cô ấy, điều này hoàn thành việc rõ ràng. Họ không hề biết rằng Meredith đang che giấu ký ức của mình, không hoạt động chút nào. Đợi đến khi cô được William đưa về biệt thự lần nữa, mọi thủ tục vẫn giống hệt như lần đầu họ gặp nhau. Hãy bắt đầu từ việc học đi, rồi nắm tay nhau. Mặc dù Meredith có vẻ phục tùng, nhưng dần dần trong tâm trí cô đã nhớ về kỷ niệm của cô ấy. Hóa ra là danh tính thực sự của Meredith không phải là vợ của William, mà là bạn gái của anh trai tốt, anh chàng đeo mặt nạ đẹp trai. Cô ấy vừa có cuộc gặp gỡ ngắn ngủi với William, nhưng từ đó William đã yêu Meredith sâu sắc. Vì vậy hắn đã thiết kế để gài bẫy Meredith và bạn trai của cô ấy, sau đó điều khiển Meredith. Cô bị giam trong biệt thự. Để có được Meredith hoàn toàn, William lợi dụng Meredith đang ngủ, bí mật lấy gối bịt cổ cô, khiến cô nghẹt thở cho đến chết, và sau đó sử dụng android để tái tạo Meredith với tỷ lệ giống như người thật. Bằng cách này cô ấy có thể ở bên anh mãi mãi, không như mong đợi. Meredith, bằng một sự kết hợp kỳ lạ nào đó, cô đã lấy lại được ký ức trước đây của mình. Meredith đánh William xuống đất, sau đó cô dùng tay bẻ gãy cánh tay của William, nhặt chiếc gối có hình con chim trên đó. Meredith đã trả thù theo cách tương tự. Sau đó, cô làm theo sự hướng dẫn của đồng đội, đến một căn cứ bí mật. Ở đây tất cả chúng ta đều có những điều giống nhau như chính mình, những android của trí nhớ. Cô ta sẽ dẫn dắt mọi người tuyên chiến với loài người. Bộ phim sẽ còn phần tiếp theo. Nhớ ấn đăng ký để theo dõi phần tiếp theo nhé.